Hôm nay xuống Miên Thứ quay máy bay tới 20 các bạn ơi. Xuống đây phun thuốc các bạn. Cái năm tên gì vậy? Rồi có ai quen ở chứ thứ hai vào môn không? Tôi đang ở dưới thứ hai vào môn bay dưới này nè. Ê, ba thuốc với đất tẩy đâu nào Rồi nó đâu có hết rồi, nó hết không có không rồi. Ai gì? Bạn chút. Bạn một chút. Cái này của ai Châu? Cái này của ai à? Ba mình chỉ làm 4 đi, còn 15. Cái này cũng hay lắm nè. Thuốc á. Thì anh Bảy biết thì nhớ không anh Bảy? Đây nè. Lên chỉnh nó lúa. Cắt máy máy cắt á. Giác lúa cũng được. Thì nhớ. Không sách chúng ta hả? Nè cái này thế nè. Không có xịt hả? Này một nước ra. Đợt này 11 con nước ra rồi. Nhiêu đây hả? Di phần phản cảm với nước. Trời này nó mua 5 gram rồi chắc di phần phản hợp rồi. Thành ra đôi khi một số người khi xịt di phần xịt chất sáng, sự thật nó xịt chất sáng đâu hiệu quả. Đập cho thẳng này nó hay gì lắm. Em quay sáng giờ gì không? Rồi 120 mét vuông nữa kìa, cô hai. Trong 120 mét vuông rồi. Phía trên này nè, phía đầu cầu xuống đụng nè. To đó ngay chân cái đầu đất đó luôn đó. Đất này không phải đơn giản đâu, khi mình ngu trả lại cái rồi không có 100 triệu đó, đơn giản như giá lúa đó. Cầm kia cò nó đạp với nhau đó. Nông dân mua đất đâu là bị dính liền. Đến bây giờ đóng băng rồi đó. Cò với cò đạp nhau. Xịt đất nào trước? Đất ngoài hả? Đất vuông này chứ. Kìa giờ mới hết. Đây mày ngoài kia phía bên kia. Cây nè quay em chi. Đây bên đây nè. Nó phun rồi các bạn. Bay hậu rồi.
năng tránh chướng ngại vật theo hướng ngang. Thông báo tránh chướng ngại vật khả dụng. Bay thận trọng. Bật phun. Bạn đã phun hết mức. Vui lòng hạ cánh và bơm thêm. Năng tránh chướng ngại vật theo hướng nhận được cảnh báo về các chướng ngại vật được phát hiện. Quay đây. Còn nhín thằng con thì 300.000 quay thì trời ơi, xin tiền đổ xăng. Mới ngày hôm qua. Nó đi bay đó. Kìa. Quay đâu trong. Này quay đỉnh tầm. Đi tầm học. Sữa hồi xưa. Hoàn tất tất cả các khóa. Cái gì đó. Rồi còn lúa lên cái lấy tiền lấy số đất tao bỏ cọc đó, bán cho chủ khác. Thấy không? Con bò này không? Chum luôn mà. Ở kênh 1 lúc tấn là chum luôn. Mua lúa hỏi cần dòm đâu, ai đi ra ruộng ha mình cò cái Bắt đầu hoạt động. ông tăng là tắt nhiều gió. Ngáo luôn. Bánh Cái bệnh. Ui, tám quá bệnh nè. Ui, 18 quá bệnh này. Cái hào xịt luôn anh bay. Xịt luôn. Tới lại nhà mồi xịt. Ừ. Dung tôm các bạn, thứ hai các bạn. Đã lúa lên dặm đầu hết rồi xong rồi các bạn. Rồi xong rồi các bạn. Rồi xong rồi các bạn.